nhé. Chúng để mà làm nhân lưu ý không được chảy nước. Bột mì được xay, làm trứng vani và nho rồi khô đã được ngâm rượu. Còn sản phẩm dụng cụ là quết, lòng, của lòng, cái rồi giếng, cái rồi bóp kem, cái túi bóp kem, với cái đồ cho bánh nó khô. Còn cái này là đồ nướng bánh, mình bóp vào những cái cung tròn hết. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu nhé. Đầu tiên mình sẽ đánh cho bông nước nhuyễn ra. Bơi dùm dính dưới vậy. Mình cho lòng dẫn chúng vào. Mình cho bột đồ nhuyễn nha. Gà nó miếng rơi này là gà còn được. Tròn. Tiếp cái chuỗi bột còn lại vào. Điện trộn nguyên quậy tè. Cái gì mấy gì đâu rồi, quấy ông nội. Với cái đoạn này rất là mệt và nặng, nên các bạn tăng nhiều lên cho khỏe. Này chỗ này quấy ông nội vô này, mãi ông nội. Mẹ vén cái bột này cho thành một cục, đây phần một cục, quét lên hết. Cái đồ như đây, rồi bắt túi kem á, rồi mình giữ cho cái ly nó, rồi sau đó mình lại quét dép. Hơi bị xấu tay nha, thôi nên đổ tay đi nha các bạn. Cái nào cũng được, nó sao mà quét được thôi. Tốt nhất là tuyệt thuộc.
khi làm xong mình hãy để nó nguội và ăn thưởng thức nha. Chút bây giờ mình các bạn hẹn gặp lại lần sau. Đi bơi thôi nè, đi bơi thôi nè. Cái 4 cái. Cái nâu, cái trắng, cái xanh, cái có nhân, gấp lại.